Xin chào các bạn, hiện tại là mùa bí đỏ. Hôm nay mình dùng men tự nhiên để làm bánh. Khi bạn gõ từ khóa cái món bánh này, tiếng Anh cũng như tiếng Việt, thì ra những cái ổ bánh rất là đặc ruột, rất là cứng, kết cấu thì nó sẽ không có hợp với khẩu vị người Việt Nam lắm. Nhưng mà mình sẽ sửa đổi cái công thức hôm nay theo cái phong cách healthy, tốt cho sức khỏe. Có nghĩa là mình dùng men tự nhiên, không cho đường, không cho bơ và rất là nhiều hạt bí. Khi Phương ra video này thì có lẽ cái mùa Halloween đã qua, nhưng mà các bạn cũng có thể làm tại gia đình một món bánh rất là ngon, tốt cho sức khỏe. Đây là video của tuần trước, mình đã dùng bí đỏ để làm bánh mì quế cuộn. Thì hôm nay mình cũng dùng bí, nhưng mà lần này mình không có hấp chín, mà mình sẽ mài cho thật là nhuyễn. Mình cần 110 đến 120 gram. Men tự nhiên thì đây là cái hũ men gốc, mình cấy liên tục cho ăn một tuần 2 lần với tỷ lệ 1:22. Men này mình đã cấy vài lần trước khi dùng vào công thức để cho nó khỏe ở nhiệt độ phòng. Phương dùng là 60 gram. Đây là bước mình sẽ chuẩn bị levain, có nghĩa là bước bột cái. Cho vào 40 gram nước, khuấy cho đều lên, tiếp tục cho 40 gram bột protein cao số 13. Với cái độ khỏe men của Phương cũng như là cái thời tiết hiện tại bên Phương là 22 độ C nhiệt độ phòng, thì men này sẽ nở trong vòng 2 đến 3 giờ. Bạn có thể cấy tỷ lệ cao hơn 1:22 để qua đêm, nhưng mà Phương thì thường cấy tỷ lệ thấp để mình quan sát nó ban ngày dễ hơn. Nếu bạn không có men tự nhiên thì trong khu mô tả bạn bấm vào đường link, Phương sẽ ghi trong công thức cách bạn cấy bằng men khô. Tuy nhiên kết cấu bánh bằng men khô sẽ ra khác hơi chút xíu, nhưng mà bánh vẫn ngon nha. Bây giờ mình vào cái bước cấy Yudan. Yudan là một cái phương pháp cho bột ngậm nước trước khi mình dùng vào công thức. Phương dùng 80 gram bột nguyên cám, cho vào đây nước sôi 100 độ C, cũng là 80 gram. Trộn đều. Phương cho tiếp vào đây là 40 đến 50 gram hạt bí. Mình cho vào luôn để hạt bí nó có hấp thụ thêm cái hơi nước để hạt bí được trương nở, nó không có hút nước của bột khi mà trong quá trình nhồi. Hỗn hợp này mình có thể sử dụng sau khi nó đã nguội về nhiệt độ phòng, hoặc các bạn làm trước cất tủ lạnh để qua đêm cũng được. Đây là hai cái hỗn hợp bột, mình sẽ bắt đầu vào nhồi bột chính khi mà cái bột cái này nở gấp đôi. Hôm nay thì Phương chỉnh cái liều lượng bột để mình làm sao mà làm bánh trong ngày. Nhiều bạn còn rất là rối giữa những cái tỷ lệ bột men và cho ăn như thế nào. Thực ra các bạn dùng vào trong công thức một lượng men bao nhiêu thì các bạn luôn tính ra một cái lượng men dư ra để bạn lấy cái lượng men đó tiếp tục cho ăn với bột và nước và cất ngược vào trong tủ lạnh. Bây giờ hỗn hợp này là 140 gram, Phương chỉ dùng 100 gram, còn 40 gram thì mình sẽ cho tiếp tục bột nước vào đây, tỷ lệ là 1:22. Cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Cứ thế mình nuôi duy trì thì luôn có men để làm bánh. Trước khi làm bánh thì mình lại lấy ra cho men ăn thật là khỏe vài lần thì mới dùng vào công thức. Công thức hôm nay bánh thì mình sẽ không có dùng đường mà mình sẽ dùng mật ong. Mật ong thì nó chứa những cái chất enzyme mà men cũng rất là thích và kích thích cái độ nở của bánh, của bột. Phương cho vào đây là 20 gram. Tiếp theo là cái phần bí hồi nãy mình đã mài cho nhuyễn, 110 đến 120 gram. Phần Yudan thì mình sẽ ngắt cho nó nhỏ ra, cho nó đều, bột sẽ dễ hòa quyện hơn trong cái quá trình mình nhồi bột. Cho tiếp vào đây là 50 gram nước. Mình cần sữa chua. Bạn đừng có sợ là bánh của mình sẽ bị chua nha. Sữa chua không đường và không mùi vị. Đây là sữa chua nguyên chất. Mình dùng 50 gram. Bột làm bánh mì thì mình dùng 220 gram protein 13%. Phương thích hỗ trợ thêm tí xíu men khô. Ở đây thì mình có men tươi, mình dùng 1 gram. Hoặc các bạn dùng loại mà men khô bột thì là 0,3 đến 0,5 gram. Trộn đều cái khối bột này cho đến khi nó quện tương đối quanh trục thì mình cho tiếp 4 gram muối. Trong khung mô tả Phương để đường link cho các bạn bấm vào xem chi tiết công thức, cách làm. Cũng như là khi xem các bạn nhớ bấm nút CC đã mở phụ đề. Thời gian nhồi của Phương là tốc độ trung bình khoảng 5 phút. Sau khi mình cho muối thì mình nhồi tiếp khoảng chừng 10 phút thì bột sẽ dai dẻo. Hôm nay mình không cho bơ mà mình dùng
một cái loại dầu hạt bí và dầu olive, tổng cộng là 15 gram. Phương cho cả hai loại pha với nhau. Nếu bạn không có thì bạn dùng dầu olive hoàn toàn vẫn được, hoặc nếu bạn dùng bơ vẫn được luôn. Nhưng hôm nay mình sẽ đi cái công thức bánh này theo hướng tốt cho sức khỏe, là mình sẽ dùng cái loại dầu hạt bí và dầu olive. Bột nhồi đạt là bột sẽ có độ dai mịn mỏng. Phương lấy bột ra khỏi thau thì mình kéo thành được cái màng mỏng và không có bị rách. Thời gian nhồi sẽ tùy công suất máy của bạn cũng như là khả năng ngậm nước, loại bột bạn dùng. Thì đối với máy nhà Phương là cũng khá nhanh các bạn, nhồi khoảng chừng 10 phút. Sau đó mình cho dầu ăn và thêm khoảng chừng 10-15 phút. Tổng thời gian nhồi khoảng 25 phút là bột sẽ dai dẻo như vậy. Cho bột ra một cái tô có thoa dầu. Làm thao tác gấp bột vài 3 lần như vậy cho thật là mịn láng. Rồi mình sẽ bọc kín. Đợi cho bột nở gấp đôi đối với thời tiết nhiệt độ phòng 22 độ C và độ khỏe men của Phương có bổ sung tí men tươi thì thời gian nở gấp đôi là đúng 3 tiếng. Còn nếu bạn dùng men tự nhiên hoàn toàn thì thời gian nở phải lâu hơn, 5 đến 6 tiếng. Trên màn hình bạn đang xem là thời gian nở đã 3 tiếng rưỡi hơn, gần 4 tiếng, hơi lố nha. Thì cái bột nó sẽ hơi mất đi cái kết cấu vững, nó sẽ khó tạo hình và nó nhớp nháp hơn một chút. Phương thấy 3 tiếng là vừa. Cho bột khô ra bàn, sau đó cho cái phần bột đã ủ ra bàn và mình sẽ quyết định là mình sẽ tạo hình theo cái cách là bánh mì sandwich, có nghĩa là bánh mì ổ. Thì hôm nay mình làm cả hai cho các bạn xem luôn. Nguyên khối bột này bạn cho vào cái ổ sandwich có chiều cao 11, bề ngang 10 và bề dài là 22. Cái loại khuôn mà mình hay làm bánh mì sandwich mà trong những video trước Phương đã có giới thiệu đó. Nhưng kỳ này Phương đã trích một phần bột ra để mình làm những cái ổ nhỏ, cho nên cái bột của mình bây giờ các bạn đang xem trên màn hình là ít hơn, nên mình sẽ dùng cái khuôn nhỏ hơn một chút. Lăn bột qua một lớp bí, đây là hạt bí, mình không cần phải rang trước đâu. Cho bột vô khuôn và tiếp tục đợi cho nó nở công đoạn 2 sau tạo hình. Đây là nó nằm ở phân nửa khuôn, lát nữa mình sẽ đợi cho nó nở đầy khuôn thì mình mang đi nướng. Còn đây là cái loại bánh mà Phương chia ra theo ổ nhỏ nhỏ, kiểu như dạng bánh mì cóc đó các bạn. Phương nướng thử để xem là cái thành phẩm nó như thế nào, kết cấu ra sao, nó có khác cái kiểu mà bánh mì lát hay không. Thời gian nở sẽ là khoảng 2 tiếng đến 2 tiếng rưỡi nha, đối với cái chính xác công thức của Phương và loại men Phương dùng. Đối với cái ổ to thì mình sẽ nướng thời gian là 35 phút, nhiệt độ 180 độ C. Trước khi nướng mình có xịt nước lên trên bề mặt và có một cái khay nước hoặc một chén nước 200ml để bên dưới để tạo thêm độ ẩm, nhất là nửa thời gian nướng đầu. Còn cái dòng bánh nhỏ thì mình sẽ nướng nhiệt cao hơn nhưng mà thời gian sẽ ngắn hơn. 220 độ C trong vòng 12 phút. Sau đó hạ xuống 200 độ C thêm 5 phút. Hồi nãy cái khuôn mình không có thoa bơ, thoa dầu gì hết. Nó có hơi dính chút xíu, mình dùng con dao nạy một chút là nó rớt ra. Đây là dạng bánh mì cóc. Mình thấy rằng với cái cách dùng dừa đan thì bánh sẽ không thể nào giòn rụm như là cái loại mà bánh mì giòn cũng như là bánh mì Việt Nam đâu. Tại vì dừa đan nó là một cái phương pháp mà giúp bột ngậm nước và giữ hơi ẩm. Nó thích hợp với những cái dòng bánh sandwich cũng như là bánh mì mềm. Phương rất là ít đăng những cái video bánh mì men tự nhiên, nhưng mà thật ra mình ăn mỗi tuần. Đối với Phương thì khi mình dùng men tự nhiên thì nên kết hợp với những cái nguyên liệu tốt cho sức khỏe. Chứ nếu mà dùng men tự nhiên mà làm những cái dòng bánh quá nhiều bơ, quá nhiều sữa, quá nhiều whipping cream, rồi cho nhân kem này nhân kem kia vô nữa, mình thấy nó không có hợp lý khi mà đã dùng men tự nhiên. Có nghĩa là bạn đã để ý đến cái vấn đề sức khỏe. Có nghĩa là các nguyên liệu dùng trong cái món bánh men tự nhiên cũng nên là những cái nguyên liệu tốt cho sức khỏe, chứ không phải là dùng men tự nhiên để làm những cái món bánh kem phô mai tan chảy này nọ. Phương điều chỉnh công thức để thời gian ủ, thời gian nướng cũng như là cái quá trình làm nó diễn ra nhanh, không cần phải ủ tủ lạnh. Tại vì Phương biết một số bạn không có thích ăn những cái dòng bánh mà nó quá dai, cũng như là ủ lạnh, ủ lâu, ủ sâu, hương vị nó đậm hơn. Nhưng mà khẩu vị người Việt Nam mình thì không có thích bánh có hậu vị chua như là men tự nhiên hoàn toàn 100%. Đây là hình ảnh khi mà mình thử nghiệm công thức.
phải có chỉnh sửa để mình mới biết được là cái hàm lượng bí đỏ mình dùng vào trong công thức là bao nhiêu. Và đây cũng là cái mẻ mà mình không có dùng sữa chua. Ruột bánh nó sẽ có kết cấu bết hơn một chút, nó không có nở những cái lỗ khí to đều và khô ráo như là bạn bổ sung thêm chút xíu sữa chua nha. Đây Phương cho các bạn so sánh một lần nữa với cái kết cấu ruột bánh có sữa chua. Đây là dòng bánh lạc nha các bạn, không phải là bánh mì ngọt đâu, nên mình sẽ ăn kèm với thịt nguội, cream cheese, tỏi hành, hoặc các bạn có thể ăn với bơ, các loại mứt. Cảm nhận của Phương thì mình thích làm theo cái dạng ổ lát hơn, tại vì bánh giữ ẩm được lâu hơn do là nó một dạng ổ to các bạn. Và nhờ có Yudan, bánh giữ ẩm và mềm 2 đến 3 ngày để ở nhiệt độ phòng, có đậy kín hoặc là cho vào túi ni lông cột chặt. Phương chúc các bạn làm thành công. Xin các bạn cho phản hồi nếu có làm nghe. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.